Rồi, mọi người cùng theo dõi một cái ban nè. Bây giờ xe đang nổ cầm chừng thì không có lỗi gì hết, và thậm chí lên ga lớn luôn cũng không có lỗi gì. Tua bao 4.000 cũng bình thường, không có gì hết. Rồi bây giờ em vô số chạy nè, mọi người cùng theo dõi nè. Bắt đầu lên tua cao nè, mọi người cùng theo dõi cái lỗi nó bao xuất hiện. Rồi mọi người thấy không, cái đèn động cơ nó bắt đầu chớp nè, lên tua cao bắt đầu là cái đèn động cơ nó đã báo chớp. Thì bây giờ hiện tại là cái máy đang bỏ máy luôn, và cái máy nó nổ ra rất là rung. Mình có thể nghe cái tiếng máy ha. Bây giờ em sẽ tiến hành đọc lỗi bằng cái máy Sentry vô hộp N3/10 nè, thành new. Và mình cùng xem xét nó trên con số khi nổ cầm chừng và khi mình có đưa tải vô và ở tốc độ cao. Thì mình cùng xem xét trên cái máy chẩn đoán Sentry này. Máy này là máy chuyên hãng. Rồi mình vô Euro code nè. Rồi mình thấy sao có 3 cái lỗi đúng không? Hầu như nó liên quan đến việc mà misfire, thì mình thấy là có cái lỗi thứ hai là misfire máy số 4, và cái lỗi cũng khá là quan trọng nữa là lỗi high pressure liên quan đến cả vòng cao áp. Rồi bây giờ mình qua đọc cái data nó một xíu, thì nó sẽ có 2 cái thông số để mình xem xét đến cái việc mà misfire, thì mọi người cùng theo dõi. Em sẽ giải thích cho 2 cái data này. Data này nó sẽ nói lên cái việc mà misfire, tại sao nó misfire. Smooth running nè, combustion engine, rồi continue. Thì đây là em đang chạy ngoài đường này với đang nổ cầm chừng, thì mình thấy là máy 4 mình để ý là máy 4 đang có vấn đề nè. Bây giờ mình để cái data này. Rồi bây giờ em sẽ lên ga từ từ để mà mình cùng theo dõi là khi mà nó có tải vô thì nó sẽ như thế nào. Rồi 900, 1000. Và em đang chạy ngoài đường luôn nhé. 1.500. Rồi mình thấy cái máy xuống, thấy nó cái số nó bắt đầu nó thay đổi khác đúng không? Nó lớn hơn, bắt đầu lớn hơn đó mọi người nè, thấy không? Rồi bắt đầu nó nặng dần nè. Thì đó là cái smooth running. Thì xíu này em sẽ giải thích cho nó là cái gì. Nó rất là cao khi mà một tour nó khoảng 3.000 mấy, 4.000. Rồi power counter, thì power counter này là cái gì? Nó là cái việc mà misfire nó xảy ra ở máy 4 này. Mình thấy cái máy 4 nó đang bỏ máy tới 28 lần. Và nó cứ tăng dần. Rồi cái việc mà khi mà misfire nó xảy ra thì nó sẽ đếm, mình vào đây nó đếm bao nhiêu lần. Thì theo như lỗi trên máy Sentry thì mình thấy là lỗi misfire máy 4 và lỗi high pressure liên quan đến áp suất nhiên liệu, áp suất cao á. Thì mình thấy là khả năng là cái lỗi máy 4 bỏ máy 4 nó dẫn đến 2 lỗi còn lại. Thì trước khi mình tiến hành kiểm tra và sửa chữa thì mình coi lý thuyết còn một xíu. Thì đây là sơ đồ của cái việc mà trục cam cơ. Thì cái giá trị xung đây là xung của trục biểu này. Thì mình thấy là sao cái vị trí DDC là cái gì, ngay chỗ quyết hai răng này. Cái vòng này là cái vòng từ lên cái bánh trục biểu thôi. Thì mình nếu mà tháo ra để ý sẽ thấy cái vành răng nó sẽ quyết đi 2 răng, thì cái phía 2 răng nó sẽ không tạo ra cái xung chỗ này nè. Thì chỗ này nó sẽ là biết vị trí trên thôi. Rồi và máy E và F là gì, cái xung của trục biểu nè, xung hôn. Thì như mình thấy mấy video trước em làm ban thì mình sẽ thấy được cái xung nó xung hôn luôn. Thì dựa vào E và F là 2 cái trục cam nạp, trục cam xả, thì nó sẽ xác định được cái vị trí đánh lửa máy số 1, đánh lửa máy số 3, 1, 3, 4, 2 nè. Thì tương ứng ngay cái vị trí này, ví dụ đánh lửa mà không tạo được cái công suất và cái gia tốc nó không có, lúc đó nó không có gia tốc thì sao? Gia tốc mà không nằm trong range thì nó sẽ báo là misfire cái 1, ví dụ vậy. Hoặc tới mấy 3 mà đánh lửa ra mà không có gì tạo ra được công suất và gia tốc thì nó sẽ báo là misfire mấy 3 đó. Thì đây là cái ví dụ, đây là cái giải thích về cái việc mà nó biết được cái máy nào nó đang bỏ máy. Còn một điều nữa, ví dụ như cái xe mà mình trường hợp là sao, khi nổ cầm chừng và mình lên ga mọi thứ đều ok hết,
nhưng chỉ nó bị phải là nó chỉ bị mất file khi mình đạp tải, có tải vô mình đạp tua cao khoảng 4.000 hơn thì nó bắt đầu nó bỏ máy. Thì đó lý do thì đây là cái thì đó là cái việc mà nó khi mà nó phát hiện nó mất file, ví dụ như nó phát hiện nó mất file ở chỗ này, ví dụ như là chỗ này nó mất file và báo biết được cái máy số 1 đó với xe mình là máy số 4 thì sao nó sẽ điều khiển sao ngắt cái tim phun này liền. Lý do là sao? Thì lỗi mất file nó sẽ do nhiều nguyên nhân, ví dụ như là bô pin buri không đánh lửa đụng cái tia lửa để đốt cháy cái nhiên liệu là cũng là một nguyên nhân. Thứ hai là kim phun bị đái bét hoặc là bị nghẹt, ví dụ vậy, trong cái lúc mà ví dụ tải cao mà nó không đáp ứng đủ cái nhiên liệu này, nó bật mất máy, nó bật không tạo được công suất tương ứng, ví dụ vậy. Với cái tua chừng đó, với cái tải chừng đó thì nó phải bắt buộc phải với phun chừng đó, nhưng mà nó không phun đủ thì nó cũng vẫn tạo ra mất file. Rồi cái tiếp là lỗi gì? Lỗi cơ khí, ví dụ như xếp bạc hay hở bạc cái đó, thì tất cả những cái lỗi cơ khí nào mà dẫn đến mất file thì khi mà nó phát hiện mất file thì sao? Nó sẽ ngắt cái kim phun này để làm gì? Ngắt cái kim này để làm cái việc mà khi mà mất file nó sao? Nó vẫn phun, nhưng mà với cái việc mà nó không đốt cháy hết cái nhiên liệu của cái kim phun này sao, thì cái nhiên liệu thừa này nó sẽ xuống cái bầu gallet của mình. Bầu gallet mình nó nóng thì kết hợp với cái hơi xăng này thì sao nó sẽ làm hư cái bầu gallet, thì bắt buộc là hoạt động cơ nó khi mà chạy nó file nó phải ngắt cái kim phun này liền. Thì đó lý do tại sao mà khi mà xảy ra lỗi mình tắt máy mình nổ lại thì nổ công trình thì máy nó không bị bỏ nữa. Đó là lý do là cái việc mà nó điều khiển ngắt này khi mà xảy ra mất file. Còn khi mà bình thường chưa mất file trong cái điều kiện mà tải cao, tải cao còn tua lớn thì nó sẽ mất file thôi. Còn khi mà nổ công trình thì mọi thứ vẫn bình thường. Đó là lý do tại sao mà ngày hôm qua mình đậu tại chỗ mà mình nổ máy lại bình thường đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra là cái gì? Buri, bu pin, rồi kim phun, rồi có thể là hoạt động cơ hoặc có thể là lỗi cơ khí. Lỗi cơ khí mình sẽ xem xét sau cùng nha, tại vì cái đó là công việc nặng nên là mình sẽ xem xét sau cùng. Bây giờ mình tiến hành đi kiểm tra. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành đổi cái bu pin đây. Thì theo như máy của Mercedes máy Y thì đếm máy 1 từ cái đầu máy đếm vô thì máy 1 này, máy 2, máy 3 và máy 4 thì mình sẽ tiến hành đổi buri pin sang một cái máy bất kỳ, có thể máy 3, máy 2 cũng được. Thì sau khi mình đã đổi hai cái buri và pin từ máy 3 qua máy 4 thì cái triệu chứng nó vẫn còn, thì khả năng sao một lỗi liên quan đến buri pin nó không phải là nó vẫn còn ở máy 4 và cái triệu chứng nó vẫn như nổ cầm chừng ok, nhưng mà đạp ra tải cao, có tải vô và vòng tua cao thì nó xảy ra hiện tượng là mất file. Thì khả năng là buri nó không phải là vấn đề rồi. Bây giờ mình lắp lại và mình chuyển sang mình đổi kiểm tra cái kim phun mình có thể là gì? Đổi qua máy bất kỳ, máy từ máy 4 qua máy bất kỳ, hoặc mình có thể sao kiếm một cái kim phun khác. Đây là em có sẵn một cái kim phun trên một cái xe khác thì em sẽ thao tác gắn thử kim phun này đổi qua máy số 4 và mình tiến hành kiểm tra lại cái triệu chứng. Sau khi đã tiến hành thay thế cái kim phun thì bây giờ em sẽ xóa lỗi và mình làm một vài thao tác đó, để mà khi sau khi mình thay thế cái kim mình phải cần một số thao tác rồi mình mới test được máy được. Rồi bây giờ vô raw code. Thì sau khi mình thay thế xong thì cái lỗi nó vẫn là store nha, mình có thể xóa được. Bây giờ xóa lỗi rồi off công tắc và chờ 5 giây, sau đó sẽ on lại. Rồi ok. Rồi thì trước khi việc mà mình tiến hành test cái ở vòng tua cao và tải cao thì mình phải cài đặt cái kim lại cái đó, tại vì kim này nó sẽ liên quan đến việc mà cái giá trị gọi là cái mã kim phun. Thì mình sẽ vô cái phần adaptation, manual setting và injection quantity đó. Thì trước khi mà thay thế một cái kim thì trên cái kim nó sẽ có một cái mã trên cái kim phun này đó. Thì cái chỗ này là mình sẽ nhập
5 cái số trên cái kim phun này để mà việc mà nó sẽ ảnh hưởng đến việc mà lưu lượng phun trên cái kim. Thì cái việc này em đã thực hiện rồi, thì bây giờ mình tiến hành kiểm tra cái việc mà tải cái vòng tua cao và tải cao như ban đầu triệu chứng sẽ còn hay không. Rồi, như cái trên đồng hồ tốc lô là mình thấy là sao, không còn mỗi loại động cơ nữa, thì mình có thể là thử tại chỗ này, vẫn như cũ đúng không, có thể tại chỗ là mọi thứ ok hết, nhưng bây giờ mình thử ở cái việc mà tải cao và vòng tua cao. Rồi bây giờ em vô số này và mọi người cùng theo dõi trên cả cái giá trị smooth và midfire fire counter. Thì mọi người thấy không, lúc mà cái kim phun sau khi đã sửa chữa thì sao, ở cái tua cao và tải cao thì sao, nó đã đáp ứng được cái việc mà ra cái gia tốc mà để mà nó nằm trong cái khoảng để mình cho phép để cái việc mà misfire nó không xảy ra. Thì đó, cái lỗi nó là sẽ liên quan đến cái kim phun này. Thì tại vì cái kim này là sao, nó bị ở tốc độ thấp thì nó vẫn đáp ứng được, nhưng ở cái việc mà tốc độ cao và cái tải nó cao thì sao, nó không đáp ứng được cái việc mà phun, nó bị trong cái kim nó bị nghẹt đấy, phun không đủ lưu lượng thì nó sẽ dẫn đến việc misfire. Khi đó thì nó sẽ dẫn đến việc mà nó bỏ máy liên tục. Đó là lý do tại sao trên mạng nó thiết kế để nó bảo vệ cái bầu ca của mình thôi. Cái lỗi này nó liên quan đến cái phun video, thì đó là một triệu chứng khi mà xảy ra lỗi. Đó là tại vòng tua thấp thì nó vẫn bình thường, nhưng ở tải cao và vòng tua cao thì nó sẽ không đáp ứng được cái lưu lượng. Để hiểu thêm cái van này thì mọi người có thể xem một cái video nói về cái việc mà kiểm tra cái tín hiệu kim phun này và cái việc nguyên lý hoạt động của kim phun này. Rồi, xin chào mọi người.